cho chia mong ya đến du chỉ mua lần thứ hoa này ya baluna cho lần tiếp tới xa tao rong chúa chia lời nhỏ hoa luna cứ ta rõ sẽ có tao rong nhìn đi tê tao cha tao ya càng từ là xa tao luôn nâng đau mong càng tu cứ ta ra lo chỉ muốn mong để tu mong rong tao luôn nâng cả chia luôn cả từ đó là cuộc tranh giờ y trên nên tranh tranh đồ tới thêm mình cả nó. But you have come through it with resilience and courage. Giờ hai tiếng cho cái này tua mù nhoi xe của lịch trả là này giờ y cho nên mua bình sự mua lúc xe tua khó. And you have much to be proud of. Ai giờ linh tới có này cho cho tu yêu chủ giàu xe giàu nhà của này tao vẫn thâu lò lợi. We also have a lot of shared history. Chỉ ta li bên này thế bên cũ giờ y cho của những tàu mò thuyền ca luôn nâng giá thâu lò. And that forms the basis for our determination to define our future together. Họ cái công ty luôn nâng giá thâu lò này thế bên cái tới cho họ có kia có bên bao cho tệ hậu lử của bên công ty lời luôn nâng giá tỏ tệ. I got a small taste of the difficult history you experience in Laos. Cú tụ khen kia, cú tàu chạy ít họ kế, lại giờ tàu bao giờ ít họ, rồi giờ tụ khen tàu trâu luôn nâng giá thầu lò, ý giả đi, nên luôn nâng giá tụ cú ca. When I visited Laos to check on the Hmong asylum seekers who've been forced to return to Laos by the Thai government. Thầu của tàu cho các mùa chùa cho bê sẵn mông của trâu trồng phứ Thái mua xà tờ tới giờ Thái cho các mùa trâu tới giờ plon tờ. And who were resettled in a remote village in Laos. Cho mông của tàu trâu trồng phứ Thái xà cho các mùa trâu tới giờ plon tờ tàu mù của luôn nâng chia nhau trâu y luôn xa tàu trong hộp bể. That was a frustrating trip. Nếu giờ ít họ của trâu của cho sẽ chấp lời. While I was able to go to Phone Com is the name of the resettlement village. Thầu của tàu một giờ lu rò và để nó cho mong trâu Thái rồi sao đã các mong nhau trâu tới chừng lo từ lu rò Phone Com ở chỉ từ. The Lao government did not give me the full access to the returnees that would have allowed me to vouch for their well-being. Lúc trước tàu cũng một giờ trong từ lúc rò từ trồng phứ là chùa của tàu chữ chỉ bố của gà một chỗ lúc rò từ một chùa cho chùa tụi bây sẵn mong sẽ lợi kế nó khai nhau rồng thì sẽ lợi lúc nâng nhau để trả hoặc là cũng chỉ tổng bỏ khá tranh. Since then, I and the State Department số chỉ li thầu lúc trước tới là cũng do ý tụ và hậu lử nhau dễ trong đời trồng phứ nhau về State Department have been fighting to make sure that those Hmong either can go to other countries, including the United States, cũng tàu hai nia kèn cỏ trồng phứ nhau trong State Department khi lúc họ trồng theo rau nia cỏ cho mong tới mua lúc chi phí tới mù nhau trồng cho tới trời, or at least
get decent treatment in Laos. lo do do chủ tàu tại do cái gia đình do đầu tới chờ là chùa. But the experience helped me understand how hard it can be Vì khi trong đây nó khó vào cụ tàu bỏ nó do ít khó khi trong cụ mình thế chân cần đồ hạt tiền luôn nên và nhau đầu tới chờ là chùa cho nên cho chỉ chọn được nhiều một lý trả. how hard it can be to be Hmong under the current Lao government. Khó đợi cho ít khó cụ giờ nhiều cần đồ đồ chế nên mong và chẳng nhau đầu tới chờ là chùa và nhau cá chữ hử từ trong phứ là chùa. Back here at home, Họ hãy cho mong nhau đầu xa tới chờ được nó. I want to do everything I can to support the Hmong Minnesota community. Cụ yêu mua cho nhà cho trả lý và mua tàu ba đồ trồng không và nhau đồ dân mình của ta nó. You are an integral part of the Minnesota community. Nì giờ y chế nâng của tôi nhau chùa và chế nâng nhau hậu sinh Minnesota nó cũng có kê cho hai nâng mình cả. And you face the same challenges and want the same things as everyone. Khó và lúc nâng tôi nhau đầu tới chơi America nó nên lúc họ phía nhưng giờ tí giả cầu lý chế nâng America và yếu tàu rồi sĩ tử thôi ở thôi trả. Getting your kids a good education. Yếu tàu cho lời giờ cho nên cho mình tung nhỏ có tàu dài cho cái mua vào xí lùa cỡ tàu cỡ tới một trong cái xe. Having access to good, affordable health care. Chỉ ta lý có tàu dài cái khó mò giả xí lùa giả lý lử ba lử bơ nền. And of course, making sure you have good paying jobs. Chỉ ta lý ý khó và chẳng chân cha có nên cho nên là tàu dài tê hậu lử và thể nhiên chia rộng. In Washington, we've started working on the immigration reform bill. Vì khi nó nhớ cho hậu bể Washington lời sản sĩ ta tàu hậu lử sơn chùa thiết chơi chùa cho cái và trả chạy cho nên tôi muốn nhớ trong lúc tới chờ America nó lời hội immigration bill. It's a good bill and I'm a strong supporter. Trả chạy nhớ trong trả chạy nó cũng có ý tù và mọi thể cả thế yếu chơi có trả chạy nó thầu. At the same time, there are some things that could be improved. Chỉ ta lý là thôi giả thôi trả mua tê giả yếu do chừng yếu tàu khó có rong trả lý họ và mua giả thầu lò lợi. One of those is that the bill eventually takes away an American citizen's ability to bring a brother or sister into the country. Chỉ ta lý trả biểu nó ý trả biểu và chừng yếu mua chạy chú có tàu tê chân tê rê xử lý tê niệm tê trì tê vì tên dầu nhớ đồ tới tê chờ có tua tàu trổ lúc tê chờ mình cả nó. A lot of Minnesotans, including many in the Hmong American community, giờ lý tới khó và tua ba trầu trả biểu nó giờ yếu ba trầu chùa hay nên nhớ đồ lúc tê chờ sinh mình sở ta thế chỉ ta lý cho mong của nhớ đồ mình sở ta nó. lost their parents. Yếu trầu lời bóng lời nhẹ lời gì. And older siblings act almost as parents to younger siblings. Chỉ ta lý yếu bà tê nụ mua và giờ tê lo một trầu tê dầu của tê xì. We need to protect the ability of these families to stay together. Giờ lý tới nhớ trâu lợi tệ hậu lử cho lợi yếu chủ tàu hậu lử có cho nên lợi giờ cho chế nên nó yếu chủ tàu nhớ ok chỉ sau xí tờ. And to bring siblings into the country. Giờ lý có chắc chắn là khi lúc họ trông trâu sẽ đời chú có tàu cho và giờ cho nụ mua cho chân cho dê tôi muốn nhớ tàu với dê nhớ với họ chờ. I will support efforts to change the bill to do just that. Giờ lý tới của tôi kinh mà của lúc họ phía cho yếu chủ có trang biểu nó yếu chủ khi có tàu lúc họ trông nó có chú tàu sẽ đời tôi nhau với chơi thì ok. As I said, I want to support you in every way I can. Trở lý của tôi tàu hay lo lỡ của tôi kinh yếu ở chua giả chua trả trâu chế nhanh mong. And I want to make sure you think of me as a resource and a partner.
chỉ ta lấy cú nên cho tu là cú cả nên họ xã thì cú do ít lúc họ trồng là do ít chạy tệ và nên tàu cái sa la thế chỉ ta lấy mua đã chỉ nên dùng hải châu cú. I will never forget all that the Hmong American community has done for America. Cú tụ khen kia cú yên yếu chỉ để nó bảo chỉ món này tệ trên chỉ và nên tàu ba chế nên America là ba America giá đô la là ba chế đâu đi. If there is ever anything that I can do giờ hai tiền mua ý giả từ của cú trình mua bình sử dụng tàu do not hesitate to ask. nên dân mình sau nhiều xe đã chỉ dân mình nông cú thế đâu cú thả. It was an honor to be here. Lúc nào giờ in truy sinh chấp lời của cú tàu lò nhớ từ nó hay được đó này. Thank you. 我正。Thank you all. Untuk bagian zina mu thọ cái này mu sai cái sponsor lấy mỗi cái table nhau từ họ rất là nó như này chúng mu sau còn này mu sau nhớ rồi cho lên cho từ tan thọ cái chỗ chế nên Hmong theo trong chỗ khoa mua mấy mỏ sẽ đời từ nó bây giờ mấy trong trong cuối tuần từ lúc có họ take action Minnesota tôi hết cuối những họ ít từ committee member ở lại họ từ ít từ kia đến nửa trong lúc nó trong từ lúc Hmong American Day Committee từ nó cuối trong sẽ thì bây giờ tôi xin chỉ từ lúc có check từ nó từ cuối ý là cuối những lo nhớ cho họ lúc tết thì mình cả nó sẽ chạy thật gì giờ của cháu mong chỉ cho mình hiện như là thế chị cũng như lo với nhớ cho họ xây thò lấy hợp phát thằng để nó thọ của chọn nhau của cần tới những kinh hiện chị của nghệ hết của chị lấy những khoa của tan thon thọ của chọn này khu giờ thì của chọn mấy xứ lo lấy những chọn của những chọn thọ là sai cho là chọn đó là chọn chế thế đó là sai là chọn nông thì lý nó của thầy tón cho là phải về chế thọ nhà muốn nó phải thay đổi trong cái họ nói giờ ít họ của bỏ tàu hết phải tiền để chính hình chọn nhẹ nhỏ đi cha cũng mất sẽ hiện cho chế sản nó vì hạt tiền của những bỏ của lúc chính hình chọn nhẹ đi cha họ của chính hình nhưng mà cha đi có lên nhỏ họ ít lúc chế uống một lon không tự sư thế ít từ của nhẹ hết của chính cái giờ ô họ lử thế ô tế hình bỏ đi cha lo nhà chưa những chỉ đầu liền nên lúc này nó tây giả và cũng chơi cha cho cụ khen của tây giả cũng chơi cho cụ chế nên thế cho bé chồng mong lên nó cũng những xã có cũng nhà chỉ sợ chỉ thà ở lửa xã rồi còn nó tàu ở bên đó là chỉ sư cho là cụ tung cụ cho đúng không cũng những chơi có bé thổi lên thổi từ một bệnh sử xin luôn rồi cho lời cho nên xin từ thiệt non thiệt hậu trong được cụ khen cũng những xã có cụ tàu ít cho họ lựa chọn có xin có cụ chỉ sợ tôi chỉ cho cái cho nhẹ li cụ niệm cái chỉ ta li nó nhập hồ tàu li ở lúc li và nhập thâu nó xứ mong tới chỉ mua cụ chỉ tới chọn chọn cái chế cụ chỉ tới giờ tôi cũng tới chọn thế còn nói giờ ít không có khí chất lời lý do biết thế thầu được cụ ít còn gọi trong đời được cái chỉ mới có chơi một tiên chỉ so chỉ còn nói những cái coi cũng chờ chắc là cho tân ra cho cô tư trong của từ ba mong có lý nó khi ba mình cả của xã tiền thầu được trong một số xe nhỏ của những xã có lời to cho chị ba của veterans benefits của những xã có lời to cho chị ba về tiền chỉ tự lực chỉ tốt cho chị ba nó tí việc tiền lực thêm chỉ tốt cho chị chọn nhẹ bảo chuẩn bảo lý nó vì nên nó cứ thấy take action Minnesota tôi trông có trông tôi ít khó chị ba rồi cho cô tôi cho chỉ li thổi sông ở phá gì bây theo tôi cho con học cô tôi cho thiên cho
nó chứ mi cả bây thì muốn chiến thờ U.S. Senator Al Franken ấy tu nhục hồi thà nó sư thiên thờ U.S. Representative Keith Ellison thiên thờ Governor Mark Dayton họ họ lựa cho veterans benefits nó nếu họ ít cho chế họ lựa nhỏ hành lý vì tiền cho chế trái phát rồi nó nếu hay cho benefits cho phụ tút cho chế những chủ hành kia mỗi lần lo chỉ hàng tệ lý nó bây thì lý trong xe hành tiền bây từ Governor Mark Dayton dùng mỗi tu lúc nút đọc bé vì tiền nếu cho bây cho họ lựa nếu mỗi lúc nút trả bé lúc nút nó trả đọc bé mong cho họ ấy có bây thì cho tàu veterans benefits đọc về Washington D.C. lúc mong việc kinh tế nấu chín thì có bao giờ inu chia sẻ chắp lỡ cho bé mong họ nói cho ít có chỗ bé thì lịch chu tàu ấy có bé thì phải cho tàu cho veterans benefits xứ giá tận đây của những xã thì bé nhớ chủ lấy cha tan thọ bé nhớ chủ lấy sĩ công bé sợ đợi theo ba tàu theo ít lúc mình mỏ or veteran benefits cho cô tu cho cũng phải sao có thứ thua xong bây tôi cũng đi nó bây tôi xin chỉ đi nó ấy bây thì bao sĩ ba luôn mong luôn mình mỏ cô sao có mong việc hiện nay họ lúc sĩ hở ấy tôi bây giờ đời tôi xin chỉ tôi xin có bây tôi cỡ cho mong lịch kiến cử cho bây giờ chế ô chỗ cho bây lịch gia chế cho bây lịch bình sự của mình tu mình nhỏ chia sẻ tiền nên sợ đời của tuần hôm nó nhỏ sai vậy của sai nha chỉ của chia sẻ tiền bây trình nhỏ xí sơ lúc đầu lúc rồi là chỉ có mong bà mình là giá bên đây ở trong dĩ nó mùi giờ của giờ thọ chờ colonel tu phu than colonel tu phu giờ y tu ở đi cô tu trò sớm mai nhắm lo tê giờ y tu hậu lử cái xin nhớ rồi con này phun số gì thì thầu mình ta khá là ở vừa cả nhớ trong lông chen nơi giờ tu này phá xả vừa giờ thơ tu mong tu cờ tôi tới chậm lại cả là ta khá một tôi tới chậm lo một ba con này phun vừa hậu lử nhớ trong lông chen đâu khoan tới tỏ các lúc tới chờ là chuột bùa colonel tu phu cụ trưởng do ít tu nhớ đầu tới chờ nó tu cả ba đồ giải tỏ cho nên thon là nhớ đồ sang US xử lý cho including nhớ đồ Saint Paul Minnesota lúc sinh của nó thiên tỏ các tới người cụ trưởng do ít của hô lử của ba đồ trồng mông cho nhà cho cha giờ đi thọ chờ than colonel tu phuก็รอให้เอาไปรอหลูเปียจะรุ่นนั้นกูจะปูหัวก็ตัวเล่ากะเที่ยในผลแบบปอนในตัวเจ้าเจ้าห้องถอดเจอ hậu cho trong nào chứ trong cho nó cho hậu thì trong này chỉ cái tiền trả sẽ được vì thế bên mua cho cái tỷ America tôi cũng biết thì bây giờ thao chỉ để nên sẽ được để do hai vợ lùm America để do này sản hóa chỉ là chỉ tàu chỉ ít tiền này nó phụ tàu. Good afternoon, distinguished guests, ladies and gentlemen. My name is Tu Phu Vang. I would like to introduce my fellow veterans behind me. He is Chairman Saimo Vang. As background information,
In Laos, in the secret war, I was a lieutenant colonel, serving initially as aide-de-camp to former General Wang Pao, and later as his cabinet chief for a while, and later as liaison officer. In the US, as refugee, I worked from local level to the state and federal regional level. I retired in July 2010 after having worked with the federal government in the Department of Health and Human Services for 29 years and 5 months. We moved up to Minnesota because we have many friends and relatives here. We are here today to commemorate and celebrate the first Minnesota Hmong American Day, which is officially May 14. I would like to welcome everyone to this special celebration. Most Hmong came from Laos and were or are Laotian Highlanders. Thank you for coming. Your support is greatly appreciated. On Minnesota Hmong Day, we would like to thank Governor Dayton, Minnesota State Assembly, and the Minnesota people for giving a Hmong Day for the Hmong Americans in this vast, beautiful state of 10,000 lakes, full of opportunities and good services for its people, our multi-ethnics. Today, I have been asked to talk about the Hmong, how the Hmong got involved in the US-Vietnam War, how they got out, and what are their dreams. The Hmong got involved in the secret war in Laos, supporting our American war in Vietnam, because Captain Gong Le staged a military coup in Vientiane, Laos on August 9, 1960, in support of the neutralist faction under Prince Suvarnabhuma. Captain Gong Le had the support of Communist Laos and North Vietnamese troops. It was a time when America was coming to South Vietnam to stop Chinese and North Vietnamese communism expansion in Indochina and Southeast Asia. The American forward contact person, Colonel Belair, flew in a helicopter to talk to Lieutenant Colonel Wang Pao. The Hmong wanted to stay and defend the area, so the American agreed to arm the Hmong as militia with World War I and World War II rifles, so that they could protect their villages and continue their simple farming life on the hills and support the United States' interest in the region. However, the situation changed very quickly because the communists took the opportunity, increased their troops, and expand their areas of occupation as far west as possible. To make it short, the Hmong militia changed and grew to 28 battalions of about 40,000 people at the height of the war. Their missions changed to ambush communist troops along the long Lao-Vietnam border, attacking and collecting information on the Ho Chi Minh Trail, and rescue down American pilots. After the ceasefire agreement in 1973, General Wang Pao's military region was reduced to just one division
of about 20,000. Also, having fought with the communists for more than 25 years, General Wang Bao would have nothing to do with the communists. So, the Hmong and Americans had fought alongside through thick and thin and times together for 15 years in the war in Vietnam from 1961 to 75. How all the Allied Indochina military generals involved in the Vietnam War. American leaders said General Wang Bao stood out to be the best and most famous general. His famous outposts are Lima Side 32 Muam Long, Lima Side 46 Muang Mo, and base headquarters Lima Side 20 Long Giang never fell to the communists. An American officer presented a portrait of General Wang Bao and Colonel Belair to the Hmong entitled Upcountry Meeting State Code. For the Hmong whose courage and service and sacrifice will not be forgotten, unquote. In addition, the U.S. Air Force General Holt said of the Hmong in 1995 at the California Laotian American Day, quote, "We sacrifice the lives of your young men, your homeland, your freedom, and withdrew without regard to your well-being and survival." He said further that more than 10%, some 40,000 of your people were casualties. Many of these were your finest young men, and you still remain a staunch and loyal ally. How did the Hmong get out? After American and Vietnam signed their Paris Agreement on January 27, 1973 for Vietnam, and the Vientiane Agreement on February 21, 1973 for Laos, America pulled out of Indochina completely, leaving each country to work through their coalition governments. But all knew well that Communist Vietnamese would not obey them, because in the past they never abide by any conventional agreements, whether the 1954 or 62 agreement for Laos neutrality. The Vietnamese communists just took over one country after another, with South Vietnam first, Cambodia, and then Laos. Having fought the communists for more than 25 years, General Wang Bao would have nothing to do with the communists and approached the American Ambassador Charles White House, negotiating to take his military officers and civilian officials out of his region immediately. They agreed on 3,500 people who would be in danger if stay behind. The evacuation began immediately on May 13 and 14, 1975. General Wang Bao and his American advisor, Mr. Jerry Daniel, left on the very last day, May 14, late in the afternoon by switching to different aircraft secretly and left for Thailand. What are the Hmong dreams and what they want now? Like other immigrants, the Hmong came to this country with aspiration, drive, determination, and with strong love for America. The Hmong appreciate being in America and being U.S. ally during the war, and only wish that the children and grandchildren succeed in school, have jobs, and be good citizens of the U.S.
In addition, as new Americans, they wish to have strong families, educationally and socially, so as to be able to mainstream better into the larger society. The elderly Hmong also would like to maintain some of their cultures. And thirdly, they would like to see the current communist regime in Laos change to democracy quickly like Myanmar or Burma, so that the overseas and inside Laos of all ethnics can contribute to the rebuilding of the country to be a peaceful, democratic, prosperous nation like its neighbors, where all Lao will have freedom to go back and forth to conduct business, visit, work, or retire like other ASEAN countries. Thus, the Hmong support wholeheartedly our American foreign policy of pivot to Asia and would appreciate doing any small part that they can to facilitate it, especially as in the case of Laos. Thank you for the opportunity to share the Hmong story on this special Minnesota Hmong Day. thọ chính đó này và cho phụ trách cụ xã sĩ lúc mà hàng lúc đó là lúc đấy vì hệ thì họ program nó chừng ongoing cáiต่อtiếp về bên mảng một cái chạy đối này sẽ được cái gì nó muốn giờ thọ chờ than pa sa cho ít tu thời cho chừng chứng được chế nên mong thế giờ này phụ tu tu kia họ luyện nhau rồi sát tế sĩ giờ tu này pa sa thế ít tu của tàu ba thôi à thôi trả thay cho lại để chú ý thôi à giờ đi thọ chờ than pa sa cái là Thank you. I will not duplicate any English language, but I will rather speak Hmong to explain about the Minnesota statute. And for those of you who do not speak Hmong, you read the brochure and you will have a complete comprehension of it. Sơ chế là Pelu Kama kan wa tu pe thua do cho pe trồng mông kia cho thơ cho cô tu trò do trừ sĩ lo tỏ tên nó nên sẽ đợi mua y lăng ký đài tạo lợi lúc nào cụ sáng mua lúc chạy nó là khe nó nên sẽ đợi hết tia một trong lăng đầu tù chỉ giàu xe hết tia ô cha chỉ qua tu pe thua tu trò yo tu pe thua wa cầu chùa nó cúi ở phía đó đây thì thầu chi cái ngồi vô giờ ngồi lên trái thì lọt vào được nó cho cái gì bây giờ tao chế dùng gì chế dùng gì thua ta sĩ luôn cho mua mà luôn chuẩn hết chữ gì của trả của nhà cho lò xe lúc chữ gì ở dưới qua tụi bé thua nó dưới qua lên cha ở thế li võ tàu thua trả thua giả thua ra đan nâng thua ra cánh cử để bé trả nâng mông bé mua block car design để ship block car design nó mà do lò để họ nhận bé mông ra đan nâng ra đan nâng nó nếu chủ mua bao thầu tết chờ chỉ tao mua tròn nếu chủ mua thầu tết chờ một tròn nếu chủ mua thầu bé tờ tết chờ nếu chủ mua thầu bé tua chỉ nâng chia nhau tết chờ America nó
ok nó nơi trẻ chủ mua tranh cử đa năng rồi tệ cô tu tròn chỉ giờ bây giờ cô tu tròn mong sư trẻ chủ mua bò nhau hậu tia chỉ giờ tia bây giờ mong thêm bò sư chừng nhớ chủ mua America nhau hậu tia giờ đi nó bây tuổi nó mà như sở chế cho cô tu tròn America mua từ Minnesota nó mua cho họ lu Việt Nam vua tia Secret War hoàn cho bê của cả mua sở chế để chăm lo mua sở chế để bây giờ cô tu trò mong mua sở chế rồi bây giờ mong luôn năng và thầu u bây giờ nhau mua kiện tha những nhà xanh giờ leader mà nhá họ đại brochure nó thiệp khe trốn đây mình thiệp bỏ chân hay tiệt nếu muốn tàu giả nhau nó thì xin này ra đan nên của ta còn em tu phương nhành mà nếu nhau họ đại lâu hùa tiệt panel history nhớ từ họ đó nếu mấy đại panel history mà đại panel history nó vừa dự tan cho President Eisenhower President Kennedy lo cho President tỏ ca nó và mua phần chuộc rồi bên đó là Secret War giờ nó mà nút nó sở chế là nút trong chỉ tra yếu ở từ bên thua nó của thọ sẵn sàng khi nó này sẽ được bao hết tiền giờ về đi chạy thì chỉ qua ít tu tu tròn tiền sĩ nhớ để từ bên thua nó tu chuột sống nó chấm lại giữa mua rõ là giờ giữ ra hậu cho mong cân cử nhớ là từ bên tuổi nó sổ luôn gió mà yêu bên lúc cả ta hẳn nó sổ bây giờ qua trò khó chờ xe từ bên tuổi nó nếu yêu xe cho gì phít nó mà xe đó ít tu năng nữa ít tu năng là hãy cười chi phít lâu chi phít trâu cho xe là khó trâu phít chứ ok mà chẳng số lúc pha tăng hậu theo giờ nó chế số lúc pha tăng hậu theo từ bên tuổi nó giờ cầu phít để cụ thọ hai cái này sẽ đỡ cả bây giờ cứ cái này ra mong ít lần chỉ ra hay ra qua cả bên tuổi nó bóng mù tại sao nó cho senator cho house representative nhớ họ bên state nó luật tư ba p chỉ tư thầu một lần chỉ tại sao nó đại biểu nhớ tỏ finance giờ tỏ finance là mỗi dự cho họ governor khó budget chế governor khó budget trong áp xét của bên nó trừ lo chế mỗi sen chế thằng đó là hoa chế into law giờ thọ chế đại biểu nó governor sen là chế bây giờ tàu bây cho nhà bây của chỉ cho xe cho lò chuẩn là bây cho mông thia chấm lò thia cho America ở một chiếc lô nụ vừa ba tuổi có tàu đi chip của được xe cho là bên từ bên tuổi mà cũng chỉ sáng cả biết cho cái nên trả mông sẽ để tàu thì quan trọng phải bằng vào tùn rùa nó giờ tù dân được plau tù design để chỉ plau tù design nó mà mua bây giờ đa năng thổ chi canh của vừa đủ chỉ tết trâu lọ toàn tuần nu bên tôi nhớ America tên là ở bên tàu kế bản mình lúc này là lúc dân thà hai phe này sẽ đỡ bé thì chỉ tao là nữa hai cái này sẽ đỡ bao của trong tao tao ở trong tao mấy không có lên nó tứ phở theo ba sa tôi đi kiểu lù trong ở trong gì nó mua cứ thổi cơ ở ban thầy câu yên cho ông
我找个人到欧洲的老这个，我那边大家边度故事，大家喺種子係點樣呢？都七八年呢都佢哋啲麼？呢啲苗中央大家呢得搞呢啲老呢啲事呐，佢有啲佢咯實好啲咯頭班呢度傾下，嘅種子呢冇故事，種些看到一種，日子佢哋呢家朋友識到嘅。ไปดู keynote speaker นู่นน่ะนี่ฮะไมเคิลฮันไมเคิลนี่ฮะอีตัว CEO ที่ president เนี่ยตัวกูของ Wilder Foundation นี่ฮะอีตัว non-profit ไอ้บ้านคอกับตัวนี้จอนยันชับเบิ้งเนี่ยเขาไม่ได้สอนนะเราไปเชิญพวกแต่จอไมเคิลฮันcho xia dài mu yua chỉ cho dài lời yu chỉ chỉ po cho nhau to ca chân yuan cho lúc mong tiền cho tôi xia tu xuyên cho ta ta thì yua cho lo